10 bộ phim về CEO bá đạo, ai là CEO bá đạo nhất trong mắt bạn? Trong gia đình tôi, ai là người hiểu được? Bộ phim về vị CEO độc đoán thực sự vượt thời gian. Tình yêu kỳ ảo và cốt truyện hấp dẫn thực sự chiếm được trái tim khán giả. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn 10 bộ phim truyền hình về những CEO độc đoán được yêu thích nhất và xem có bộ phim nào phù hợp với sở thích của bạn không nhé. Em đẹp hơn cả vì sao với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết Em đẹp hơn cả Bắc Kinh của tác giả Cửu Nguyệt Hy. Bộ phim kể về câu chuyện của Cơ Hành. Một cô gái đến từ Bắc Kinh không muốn bị cuốn vào công việc và kiên quyết từ chức để cống hiến hết mình cho việc nghiên cứu và phát triển các sản phẩm y tế AI. Nhưng con đường khởi nghiệp lại đầy rẫy những thăng trầm. Khi cô đang trên lạnh lùng Đàm Tùng Vận, hai người đàn ông đã đi từ sự cạnh tranh khốc liệt trong kinh doanh đến sự đồng cảm sâu sắc trong tâm hồn. Đối mặt với nhiều thách thức như thất bại trong phát triển sản phẩm và khủng hoảng công ty, họ đã cùng nhau làm việc và cuối cùng đã đạt được mục tiêu theo đuổi cả sự nghiệp và tình yêu. Đàm Tùng Vận đã miêu tả một cách sống động sự kiên trì và lạc quan của Kỷ Hành. Hình ảnh cây tổng thống bá đạo của Hứa Khải trong vai Hàn Đình tràn đầy sức quyến rũ, được ca ngợi lại màn trình diễn quyến rũ. Sự hợp tác ngầm giữa hai người đã tô điểm thêm rất nhiều sắc màu cho bộ truyện. Trại tình yêu có sự tham gia của Vương Hạc Địch và Bạch Lộ. Để có được một cuộc phỏng vấn độc quyền cho các tiêu đề, phóng viên tài chính Trịnh Thư Nghi vô tình thả thính với ông chủ bá đạo Si Giang. Từ đó, hai người bắt đầu một câu chuyện lãng mạn từ cuộc đối đầu chuyên cảnh giằng co cực độ giữa tên côn đồ mặc vest và cô tiểu thư có học thức trong vở kịch rất thu hút sự chú ý. Tiểu thuyết gốc theo Ron Flitatin đã vượt quá 5 tỷ điểm trên Tấn Giang. Vương Hạc Địch đã đạt được 8 triệu người hâm mộ nhờ Ghệ Can Lan Du. Những bộ vest trong phim thường xuyên xuất hiện trên các tìm kiếm nóng. Độ phổ biến của Mango TV đã vượt quá 9.800 vào ngày công chiếu. Xin hãy gọi tôi là đạo diễn với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Lâm Canh Tân. Thư ký Ninh Mạnh mơ ước trở thành một nhà đầu tư. Nhưng vô tình cô trở thành thư ký của Tổng thống và phải lòng vị Tổng thống sắc sảo Lục Kỷ Minh. Bộ phim phơi bày sâu sắc sự tàn khốc và ấm áp của thị trường vốn. Xếp hạng top 3 trong số các bộ phim về công sở trên Youku và đạt 7,1 điểm trên Douban. Diễn giải của Đàm Tùng Vận về cuộc phản công của các clip liên quan đã gây được tiếng vang với các loài động vật xã hội và một bài đăng trên Douyin đã nhận được hơn 3 triệu lượt thích. Cho phép khán giả thấy được sự kiên trì và lòng dũng cảm của những người trong công sở khi theo đuổi ước mơ của mình. Diễn viên chính, Triệu Lệ Dĩnh và Trương Hàn. Thực tập sinh nghe sành ăn Su Sang Sang bị ông chủ độc đoán phen ten giam cầm vì nhóm máu hiếm của cô. Từ đó, cô bắt đầu hành trình phản công từ một người hái rau trở thành cô gái trong mơ của mình. Là bộ phim về đề tài thú cưng có tỷ lệ xem lại cao nhất trong 10 năm qua, phim có điểm Douban là 7,5. Cốt truyện thu hẹp ao cá trong phim đã được phát lại hơn 5 tỷ lần trên toàn bộ mạng lưới. Trở thành một cảnh kinh điển. Với khả năng diễn xuất tuyệt vời, Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện hoàn hảo nét ngây thơ, đáng yêu của Tiết Sang Sang, trở thành ngôi sao hàng đầu với bộ phim này. Trò vai Hà Diệt Thần, đại diện cho hình tượng tổng thống đa tình, bá đạo. Anh đã chờ đợi Triệu Mặc Thịnh 7 năm, vẫn kiên định với tình yêu của mình. Câu nói nếu như người đó đã xuất hiện trên thế gian này, tất cả mọi người đều trở thành sự thỏa hiệp, mà tôi không muốn thỏa hiệp để thể hiện sự khao khát tình yêu thuần khiết của vô số người. Bộ phim không chỉ kể về tình yêu ngọt ngào mà còn khắc họa sự đấu tranh và trưởng thành trong công việc, giúp khán giả trải nghiệm được sự khó khăn và bền bỉ của cuộc sống. Đồng thời cảm nhận được vẻ đẹp của tình yêu. Mr. Has Love Never Fails có sự tham gia của Wei Jae-min và Hu Ji-sung. Để chữa lành chấn thương tâm lý cho con trai, vị tổng thống hống hách He Kyo-an đã ký kết hợp đồng hôn nhân với chuyên gia tâm lý trẻ em Kim Yi-hue, dàn dựng nên một câu chuyện ngọt ngào về hôn nhân trước rồi mới đến tình yêu. Với sự giúp đỡ của Minh, kinh phí thấp này đã có sự trở lại,
với doanh thu phòng vé trên Mango TV vượt quá 100 triệu nhân dân tệ. Hình tượng ông trùm khổ hạnh do Ngụy Triết Minh tạo ra đã ăn sâu vào lòng người, đứng đầu danh sách nam thần hổ phách, thể hiện sức hút độc đáo của anh. Định mệnh anh yêu em thì kể về câu chuyện của Trần Tâm Di, do Trần Kiều Ân thủ vai, và Cơ Tồn Hy, do Nguyễn Cảnh Thiên thủ vai, một cặp cô gái dễ nhớ y và một vị tổng thống hống hách. Một cuộc gặp gỡ bất ngờ đã dẫn đến việc hai người ký vào thỏa thuận ly hôn, nhưng họ lại có một đứa con ngoài ý muốn. Từ đó bắt đầu một hành trình tuyệt vời của hôn nhân trước rồi mới đến tình yêu sau. Vở kịch khắc họa tính cách của các nhân vật một cách rất tinh tế, thể hiện sự bất lực, đấu tranh và ngọt ngào trong tình yêu một cách chân thực và cảm động, khiến khán giả đồng cảm. Nửa mật, nửa thương diễn viên chính, Lạc Vân Hy. Một nhân viên ngân hàng đầu tư mới bị dị ứng nước mắt, và người yêu thời thơ ấu của cô là sếp Giang Sua từ đối thủ trở thành người yêu của nhau tại nơi làm việc. Đồng thời cũng khám phá ra những cuộc đấu đá công khai và ngấm ngầm trong ngành ngân hàng đầu tư. Bộ phim đã đạt tổng cộng hơn 2 tỷ lượt xem và có điểm đao bần là 6,8. Áo vest và kính sát thủ của Lạc Vân Hy đã trở thành một cảnh nổi tiếng, với hơn 200 triệu lượt xem, và cũng đã trở thành một tài liệu phổ biến để sáng tác thứ cấp trên Billy. Anh ấy đã diễn giải tình cảm và tính cách bá đạo của viên soái một cách hoàn hảo, và Giang Tuấn, do Bạch Lộ thủ vai, dễ thương và cứng rắn. Hai người có cảm giác chính phú mạnh mẽ. Tình cờ yêu, với sự tham gia của Triệu Lộ Tư và Lưu Đức là một bộ phim thần tượng nhẹ nhàng và ngọt ngào. Trong vở kịch, cô gái chuyển phát nhanh Gu An Sinh vô tình va phải chủ tịch Lăng Nguyệt, tập đoàn và mắc chứng hoang tưởng. Lăng Nguyệt, người đã mất trí nhớ, yêu cầu Cố An Hân chịu trách nhiệm với anh ta. Cố An Hân, người tốt bụng nhưng túng thiếu, không còn cách nào khác ngoài việc đón Lăng Nguyệt về nhà để điều trị. Hai con người có tính cách và bản sắc rất khác nhau sống chung dưới một mái nhà. Có những triết lý sống khác nhau, tạo nên vô số tình huống hài hước. Cố An Tâm bị hấp dẫn bởi thái độ lạnh lùng dễ thương của Lăng Nguyệt, hai người thường ngày tiếp xúc với nhau. Tình cảm dần dần ấm áp, dựng nên một câu chuyện tình yêu sống động ngọt ngào. Cốt truyện của bộ phim nhẹ nhàng, hài hước, các tình tiết được xử lý khéo léo. Đặc biệt là chế độ bắt chước lẫn nhau của nam và nữ chính, mang đậm chất chính phú và khiến khán giả mỉm cười trong suốt quá trình xem. Vương Tử Di vào vai cố vấn tình yêu Cố Gia Hân trong Ngày Chúng Ta Không Triệu Giang Duyệt. Sau khi du học trở về, Cố Gia Hân không muốn kế thừa sự nghiệp của gia đình mà muốn trở thành một tay đua xe mô tô chuyên nghiệp, nhưng mẹ cô đã sắp xếp cho cô làm trợ lý cho Triệu Gia Nguyệt. Khi họ hòa hợp với nhau, cả hai đã vượt qua được rào cản và dần dần đến với nhau vì ước mơ của riêng mình. Cố Gia Hân vốn là cố vấn giúp Triệu Gia Nguyệt giải quyết vấn đề tình cảm, nhưng trong quá trình đó lại yêu cô. Sau khi yêu nhau, hai người đều phát điên vì thể hiện tình cảm, cuối cùng, Triệu Gia Nguyệt đã cầu hôn anh theo cách trái ngược với trực giác, vô cùng ngọt ngào. Bộ phim không chỉ có tình yêu ngọt ngào mà còn thể hiện sự theo đuổi và kiên trì theo đuổi ước mơ của những người trẻ tuổi. Cho khán giả thấy quá trình nam nữ chính cùng nhau trưởng thành và nhận ra giá trị bản thân dưới sự nuôi dưỡng của tình yêu. 10 bộ phim truyền hình về những CEO độc đoán này đều có những sở, theo đuổi tình yêu và sự kiên trì theo đuổi ước mơ. Nó thỏa mãn được mong đợi của mọi người về sự lãng mạn và những câu chuyện thú vị, đồng thời cho phép chúng ta chứng kiến sự trưởng thành của các nhân vật. Hãy bình luận và cho chúng tôi biết một bộ phim về CEO bá đạo mà bạn thích nhất và chúng ta hãy cùng nhau trò chuyện về những bộ phim về CEO bá đạo nhé.